Xem những cái quán ăn Hàn Quốc theo kiểu truyền thống thì nhiều người sẽ có cảm giác rất ảo ma. Bởi giữa bàn ăn đầy thịt nướng thơm phức, kim chi đỏ rực và những chai soju lạnh ngắt, bỗng nhiên nhân viên bê ra một cái đĩa đỏ au, bóng loáng mềm mềm như là thạch. Nhìn kỹ mới thấy đó không phải là thạch trái cây mà là gan bò, cụ thể là gan bò sống nguyên chất. Nhiều người Việt Nam nhìn thấy món này thì mới thấy là tại sao chưa nấu hay là có sự nhầm lẫn nào ở đây. Nhưng điều thú vị là ở Hàn Quốc, món gan bò sống lại tồn tại rất lâu đời và có lượng người đam mê cực đông. Không ít người Hàn có thể ngồi nhâm nhi gan sống hàng giờ cùng rượu như thể đang ăn sashimi cá hồi thượng hạng. Mỗi quốc gia đều có những món ăn khiến người ngoài kinh hãi, nhưng với người bản địa thì đó lại là tuổi thơ, là văn hóa, là ký ức nên đừng vội phán xét. Vì sao người Hàn Quốc ăn gan bò sống? Phải nói rằng trên thế giới có rất nhiều món ăn độc lạ. Người Iceland từng ăn cá mập lên men bốc mùi mạnh đến mức nhiều khách nước ngoài ngửi thấy muốn bỏ chạy. Người Nhật ăn cá nóc có thể gây chết người nếu chế biến sai. Người Ý thì ăn phô mai có giỏi. Người Trung Quốc có trứng bách thảo đen xì khiến người nước ngoài tưởng là đồ bứt đi. Và ở Hàn Quốc, một trong những món ăn kiểu vậy đó là gan bò sống. Điều đáng nói là món này không hề hiếm. Nó không phải là món riêng dành cho những ai thích độc lạ. Mà tại Hàn Quốc, chỉ cần bước vào những quán thịt bò truyền thống hoặc các khu ẩm thực kiểu cũ là rất dễ bắt gặp. Nhiều quán còn phục vụ miễn phí như món khai vị đi kèm khi gọi thịt nướng. Điều này cho thấy gan bò sống đã ăn sâu vào văn hóa ăn uống của người Hàn Quốc đến mức nào. Muốn hiểu vì sao người Hàn ăn gan sống phải hiểu một điều cực kỳ quan trọng. Họ rất mê cảm giác tươi sống. Ở nhiều nước châu Á, đồ ăn thường được nấu chín kỹ để được đảm bảo an toàn. Nhưng tại Hàn Quốc và Nhật Bản, khái niệm tươi tới mức còn cảm nhận được sự sống lại được xem là một trải nghiệm đặc biệt. Đó là lý do Hàn Quốc có rất nhiều món sống nổi tiếng. Họ cũng ăn sashimi cá sống, họ ăn cua sống ngâm tương, ăn bạch tuộc sống còn ngọ nguậy, ăn thịt bò sống và gan sống cũng nằm trong một thói quen kiểu như vậy. Với họ, thực phẩm càng ít qua chế biến thì càng giữ được vị nguyên bản. Gan bò sống vì vậy được xem như kiểu ăn trực tiếp sự tươi ngon của con bò. Cảm giác mềm lạnh, trơn trượt, hơi dẻo dẻo của gan tạo nên một trải nghiệm mà nhiều người cực kỳ thích thú. Mình thì chưa ăn bao giờ, nhưng có người mô tả ăn gan bò sống giống như ăn một miếng bánh mặn mặn có vị máu nhẹ. Có người lại bảo cảm giác giống thạch rau câu nhưng đậm hơn và nhiều nước hơn. Điều buồn cười là nhiều người lần đầu ăn thường thấy chẳng có gì quá đặc biệt, nhưng càng ăn thì lại càng nghiện cái kiểu như vậy. Ẩm thực Hàn Quốc thì cũng vốn rất là coi trọng cảm giác ở trong miệng. Họ thích những đồ dai, giòn, sần sật. Đó là lý do họ mê lòng bò, sách, chân gà cay, bánh gạo dẻo hay mì lạnh. Gan bò sống cũng đánh đúng vào sở thích và sở trường ấy. Nó không phải là một món ngon bùng nổ như thịt nướng hay gà rán. Nó ngon theo kiểu tinh tế, thiên về cảm giác, giống như người uống cà phê lâu năm bắt đầu mê vị đắng. Đó là câu chuyện về mặt cảm giác. Thế còn về lịch sử, món ăn này có lịch sử của nó hay không? Thì có một sự thật mà nhiều người quên mất. Hàn Quốc hiện đại giàu có ngày nay từng là một trong những quốc gia nghèo bậc nhất tại châu Á. Sau chiến tranh phân chia bán đảo Triều Tiên đầu thập niên 1950, Hàn Quốc gần như tan hoang. GDP bình quân đầu người khi ấy thấp hơn rất nhiều nước Đông Nam Á. Có thời điểm Hàn Quốc nghèo đến mức phải nhận viện trợ lương thực quốc tế để tồn tại. Trong bối cảnh đó, thịt bò là món rất xa xỉ. Người dân bình thường không dễ gì ăn được những phần thịt đẹp như là thăn hay là những cái phần thịt ngon như bây giờ. Vì vậy người Hàn tận dụng gần như toàn bộ con bò. Gan, lòng, sách, ruột, xương đều trở thành những nguồn quý giá. Gan đặc biệt được xem là siêu thực phẩm vì chứa nhiều sắt và vitamin. Trong thời kỳ thiếu dinh dưỡng sau chiến tranh, đây là nguồn bổ sung cực kỳ quan trọng. Dần dần người ta hình thành quan niệm rằng ăn gan giúp bổ máu, khỏe người và tăng cường sức lực. Điều này không chỉ có ở Hàn Quốc, Việt Nam ngày xưa cũng thế, cũng vất vả khó khăn và cũng ăn mọi thứ, lại còn có tư tưởng là ăn gì bổ nấy. Người thiếu máu thường được khuyên ăn gan lợn, phụ nữ sau sinh ăn nội tạng để hồi phục sức khỏe. Đúng kiểu tư duy Á Đông, và nước nọ với nước kia thì cũng rất là giống nhau. Và cái món gan bò sống này thì thường là món nhậu. Ở Hàn Quốc thì văn hóa ăn nhậu cũng rất là mạnh. Và nếu có bảng xếp hạng những quốc gia nhậu nhiều nhất thế giới, Hàn Quốc chắc là cũng nằm ở trong nhóm đầu đấy. Không biết là Việt Nam nằm ở cái nhóm nào. Người Hàn Quốc uống rượu khá nhiều. Rượu soju ở Hàn Quốc tương đối rẻ so với thu nhập của họ và cũng tương đối nhẹ. Sau giờ làm, cảnh nhân viên công sở kéo nhau đi ăn nhậu là hình ảnh quen thuộc. Ngày xưa xem phim Hàn Quốc thấy uống rượu như nước lã, sau mới biết rượu của họ có những loại không mạnh như rượu Việt Nam. Và khi nhậu nhiều, người ta sẽ sinh ra một nền văn hóa gọi là văn hóa đồ nhắm. Việt Nam có lạc rang, nem chua, có lòng lợn. Ở Nhật có cá khô hay là sashimi. Hàn Quốc thì có nguyên một thế giới đồ sống, nội tạng và những cái món dành cho dân nhậu.
và gan bò sống nổi lên ở trong môi trường này. Nó thường được chấm dầu mè pha muối. Dầu mè giúp tăng độ thơm và giảm cảm giác tanh máu. Nhiều quán còn ăn kèm tỏi sống, ớt xanh hoặc là những cái thứ khác để át mùi. Điều thú vị là nhiều người Hàn không ăn gan sống như món chính. Họ ăn theo kiểu lai dai, một miếng gan, một ngụm soju, nói chuyện vài câu rồi lại chén tiếp, có khi là chén món khác. Chính cái kiểu này khiến món ăn càng dễ gây nghiện với những người quen khẩu vị. Nhiều ông chú Hàn Quốc còn có kiểu tâm lý rất đặc trưng. Càng món nào người nước ngoài sợ thì họ càng thích giới thiệu. Nó giống như một niềm tự hào dân tộc. Giống như là người Việt Nam mà gặp người nước ngoài thì hay giới thiệu mấy cái món kiểu như là tiết canh hoặc là lòng lợn chấm mắm tôm hoặc là đậu phụ chấm mắm tôm, kiểu như vậy. Thế nên không ít du khách nước ngoài tới Hàn Quốc đều bị bạn bè dụ ăn gan sống ít nhất là một lần. Và họ nghĩ rằng ở Hàn Quốc ai cũng ăn gan sống. Vậy với người nước ngoài thì món này đáng sợ đến mức nào? Thực ra thì phản ứng của du khách với gan bò sống thường chia làm hai phần khác nhau, rất khác nhau. Một phe thì thấy ngon bất ngờ. Họ bảo cái món này không đáng sợ như tưởng tượng. Vị làm gì đến mức tanh và cái phần cảm giác khá thú vị. Có người còn nghiện luôn sau lần thử đầu tiên. Nhưng phe còn lại thì coi đây như ác mộng. Vấn đề lớn nhất thì không nằm ở khẩu vị, có lẽ là như vậy, mà nó nằm ở tâm lý. Não con người vốn có phản ứng rất mạnh với tiết và nội tạng sống. Chỉ cần nhìn màu đỏ bóng bóng của gan là nhiều người đã mất cảm giác ngon miệng. Thêm nữa, cái hậu vị của món này rất đặc biệt. Nuốt xong, trong miệng vẫn còn mùi sắt nhẹ nhẹ giống như là mùi tiết. Có người uống nước vào thì mùi ấy còn bốc lên rõ ràng hơn. Chắc là món này phải đi kèm với một tí cay cay. Nhiều du khách mô tả cảm giác như đang nhai một cục tiết đông lạnh. Đó là lý do mà món này rất dễ gây sốc, đặc biệt với người phương Tây. Thế nên có nhiều anh chàng phương Tây sang đây nhìn và thường là thở dài. Ban đầu cố tỏ ra bình tĩnh, nhưng đến lúc nhai thì bắt đầu mắt trợn lên vì não không chấp nhận nổi việc ăn nội tạng chưa nấu. Tuy nhiên cũng chính sự cực đoan ấy khiến món này càng nổi tiếng. Đúng là ẩm thực mà càng gây tranh cãi thì càng dễ viral, càng dễ nổi tiếng. Và gan bò sống thật ra không phải là món điên rồ nhất của Hàn Quốc. Thực ra Hàn Quốc vẫn còn những thử thách khác. Một trong những món gây sốc nhất chính là bạch tuộc sống. Bạch tuộc sống sẽ được cắt nhỏ vẫn còn ngọ nguậy ở trên đĩa. Xúc tu vẫn bám dính vào miệng và cổ họng nếu mà nhai không kỹ. Hay là thịt bò sống trộn lê Hàn Quốc và lòng đỏ trứng sống. Đây gần như là một phiên bản khác của châu Âu. Châu Âu cũng có một món gần như tương tự. Nhìn rộng hơn sẽ thấy, người Hàn có cả một nền văn hóa đồ sộ, ăn đồ sống rất mạnh. Điều này liên quan đến vị trí địa lý của Hàn Quốc. Hàn Quốc được bao quanh bởi biển, hải sản phong phú, ngư dân thường ăn trực tiếp đồ vừa đánh lên. Theo thời gian, tư duy ăn tươi mới ngon lan sang cả thịt và nội tạng. Ngoài ra thì khí hậu Hàn Quốc còn lạnh hơn Đông Nam Á rất nhiều. Trước thời có tủ lạnh, nhiệt độ thấp giúp thực phẩm bảo quản được lâu hơn. Điều đó cũng khiến người dân bớt sợ chuyện ăn sống nuốt tươi hơn các nước nhiệt đới nóng ẩm. Nhưng bây giờ, giới trẻ Hàn Quốc đã bắt đầu chia phe. Một bên vẫn coi đây là món truyền thống chuẩn vị, nhưng bên còn lại cho rằng ăn sống là quá rủi ro và không còn phù hợp với thời hiện đại. Điều thú vị là xu hướng này xảy ra ở rất nhiều nước phát triển. Khi xã hội giàu lên và ý thức y tế tăng cao, người ta bắt đầu giảm ăn các món mạo hiểm. Ví dụ, Nhật Bản từng cấm phục vụ gan bò sống tại nhiều nơi sau một số vụ ngộ độc nghiêm trọng, tức là món này cũng từng xuất hiện ở Nhật Bản rồi. Hàn Quốc thì tuy chưa cấm hoàn toàn, nhưng việc kiểm soát vệ sinh ngày càng chặt hơn. Một món ăn nhưng phản ánh rất rõ tính cách của người Hàn Quốc. Nó phản ánh rất nhiều điều về người Hàn Quốc. Là bạn thì bạn có muốn thử ăn món này một lần trong đời hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận.